Với những người đam mê mạo hiểm, thích thử thách thì việc đến công viên giải trí ở thành phố Darwin, phía bắc nước Úc, Crocosaurus Cove là một lựa chọn không tồi. Ở đây bạn có thể chiêm ngưỡng một số loài động vật đặc biệt thú vị và nhất là bạn có thể tận hưởng cảm giác mạnh qua trực tiếp gặp gỡ những chú cá sấu khổng lồ dài tới 5 mét thông qua lớp kính mỏng manh. Công viên giải trí Crocosaurus Cove nổi tiếng với nồng tử thần, nơi du khách có thể đối mặt với những chú cá sấu khổng lồ. Những du khách được bảo vệ an toàn tuyệt đối trong chiếc lồng được thiết kế dành riêng cho hoạt động này, làm bằng mica có độ dày gần 4 cm. Sau khi đã được khóa kín trong chiếc lồng, họ sẽ được thả từ từ xuống nước. Đối diện với những chú cá sấu khổng lồ rõ nét chân thực, người xem không khỏi hồi hộp phấn khích. Những con cá sấu ở đây có độ dài lên tới tận 5 mét, thậm chí có con nặng những 900 kg. Chúng lượn lờ xung quanh du khách, coi họ như những miếng mồi ngon. Được biết, tất cả cá sấu ở đây đều là cá nước mặn. Chúng là một trong những loài bò sát lớn nhất với kích thước đáng sợ. Răng của chúng dài tới 9 cm. Trong tự nhiên, con mồi của cá sấu nước mặn thường là khỉ, kangaroo, thậm chí là hổ. Đã có những người thiệt mạng do bị cá sấu nước mặn tấn công. Dù đã được đảm bảo an toàn, nhưng đây thực sự là trò chơi dành cho những người có thần kinh thép. Những ai yếu tim không nên tham gia trò chơi này. Trước khi tham gia, người chơi sẽ được hướng dẫn kỹ lưỡng. Ngoài ra, chỉ có những người trên 15 tuổi mới được tham gia trò chơi mạo hiểm này. Đây là một điểm du lịch thu hút lượng khách lớn, đặc biệt trong mùa cao điểm từ tháng 5 đến tháng 8. Để đăng ký tham gia, thậm chí phải đặt lịch trước 3 đến 5 ngày. Giá của mỗi vé rơi vào khoảng 2,5 triệu Việt Nam đồng. Trong thời gian tham quan, du khách có thể tìm hiểu thêm về một số sinh vật như các loài cá sấu khác. Đây chắc chắn là một điểm du lịch thú vị khiến người chơi nhớ mãi không quên với những kỷ niệm đáng nhớ. Nếu có thể, hãy đến đây và thử cảm giác thót tim một lần khi đối diện với những chú cá sấu khổng lồ này.